Không phải hợp lý chứ. Nó cần phải nhanh. Nhưng mà cũng phải hợp lý. Ngọt hay mặn? Chị My chứ sao lại nhìn em? Ngọt hay mặn? Mặn. Mặn hay ngọt? Mặn. Bò hay chó? Bò. Thế là mày á. Dễ gì? Chó hay mèo? Chó. Rồi. Từ từ để em cắn không nữa. Rồi. Rồi. Không được, câu đấy bỏ qua đi. Anh nghĩ cái gì ấy? Em ơi, lắm thứ để hỏi ấy. Làm thứ để hỏi lắm. Bây giờ con này nó nhiều thông tin mật quá. Nó như kiểu hồ sơ FT ấy, nó bôi đen nhiều quá. Nên phải lọc á. Phải lọc lại 3 triệu hồ sơ. Sao? Thần tượng lớn nhất của em Mộc ai? Đi đi. Đúng. Đúng mà. GD hay Sơn Tùng MTV? Gì đi? Đi đi. I got a power. GD hay Justin Bieber? Đi đi. Đúng là thần tượng lớn nhất rồi. Điều mà mới đi concert này. Đúng rồi, em cũng đi. I got a power. Fan à? Fan mà? Không hẳn là fan mà là người theo dõi. Thần tượng, nói chung là cũng gọi là một Respect. giỏi. Dù bao nhiêu sóng gió. Bộ phim yêu thích nhất? Hôn lễ của em. 1, 2. Quả quýt. Mày chậm rồi. Nhưng mà quả quýt này có móng tay nhọn à? Quả quýt dài có móng tay. Không phải, đâu, quả quýt gì à? Rồi cho bạn quả quýt. Muốn lấy lại quả quýt em có móng tay nhọn. Tự nhiên nghe kiểu phim bộ gì ghê ấy. Chậm rồi. Chị My. Quá chậm. Rồi, vô. Bài nhạc yêu thích nhất tháng này? Không phải giọng người đâu. Tháng này cơ mà. Tháng này? Tháng này thôi. Chắc là không phải giọng người đâu ấy. Vẫn. Tại em xem lại chắc là nó sẽ về. Thôi được rồi. Anh thì rồi nhớ. Từ thang điểm Đến xịn đấy. 1 đến 10, Nhạc Minh Sầu ở điểm mấy? Cháu. Thu Minh Khá. Đúng rồi gì? Bài nhạc yêu thích nhất đến từ vị trí Minh Sầu? Đi biển Ocean. Dễ thế thì em mày này có đại trào ấy. Đại trà gì? Đúng còn gì? Bài đấy là hot nhất còn gì? Mày yêu thích cá nhân cơ mà. Ok, được. Tại vì nó nghe TikTok nhiều, nó nhớ trong đầu. Đi biển Ocean. Hiện tại đang mong muốn được gặp ai ngay bây giờ? 1, 2. Spam luôn. Spam GD. Nhớ nghĩ là cái gì cả. Cái gì đi mà pha rồi. Nếu ngày mai chị My biến thành con giun thì em còn yêu quý chị My không? Có. Em chưa bao giờ giết giun luôn. Quả ban châu ôm nữa. Em chưa bao giờ giết giun luôn. Ngày xưa nhá, mẹ em dọn nhà có chuột chết em còn làm đám ma nữa mà. Có nhớ ngày sinh nhật của mẹ không? Có chứ. Đọc. Bằng 189 luôn. Okay. Giống nhau luôn. 189 luôn. Đấy. Quả là chết luôn rồi. Này. Em nhắc ai? Skip. Thế có nhớ ngày sinh nhật của GD không? Fan GD ơi. 18 tháng 8, 1988. Kinh nhỉ? Sao nhỉ? GD số 8 à? Đúng rồi. Có nhầm không? Ui, yếu thế. Ăn đọc cười cho đấy. Để kiểm tra đi cho có sai không? Đi tháng 7 nữa. Kiểm tra đi, kiểm tra. Sai uống. Đúng không ta? Không phải. Đúng không ta? Đúng rồi. 18 tháng 8 đúng không? Yeah. Đều. Nhưng mà em đúng không? Em chỉ là Đấy. respect hâm mộ. Kiểu không phải màu sắc yêu thích. Ai? Chị My kìa. Xanh dương. Màu sắc ghét nhất. Xanh lá. Đẹp màu xanh à? Nhất xanh lá à? Tại sao em không mặc xanh lá? Tại em mặc xanh lá lên là vàng khè luôn. 18 thôi. 18 đúng rồi, 18 à? Mình vẫn đang là biết bao nhiêu ngôn ngữ? 2. Là tiếng gì?
Tiếng em và tiếng Anh. Tiếng em và tiếng Anh à? Đất nước muốn đến nhất ngay bây giờ. Trung Quốc. Hay à? Trung Quốc ấy à? Em Thượng Hải Trung Quốc. Thượng Hải nhiều anh trai lắm. Đi sang sướng vợ Thượng Hải đẹp trai đi ạ. Nhiều trai đẹp. Mình ở đây để xây content đâu, bọn này cay này. Có tiền. Nếu được chọn một nghệ sĩ Việt Nam để lấy làm chồng thì sẽ chọn ai? Cái gì? Cái gì mà chồng á? Đến chị My. Khó. Win à? Tao hỏi mày nhá. Sao lại em? Tao xong Em rồi. vừa trả lời xong mà. Thì anh đã hỏi được xong rồi. Rồi đến em. Nếu được ghép một cặp đôi của showbiz Việt thì ghép cặp đôi nào? Ăn mỡ mì xấu. Không được, tao không thuộc showbiz Việt, mày đừng có ghép lung tung, không đặt tiêu chuẩn. Tớ Linh Quất đi. Ghép một cặp không phải ở hiện tại cơ mà. Thế á? Nhưng mà Có nghĩa là mày sẽ tự thấy hợp nhá. em không hay ghép OTP để mà. Thì bây giờ câu hỏi là mày phải có 4 giây, mày thích làm gì mày làm. Khổ thế. 4 Nhưng mà em không hay ghép OTP. 2 Thôi. Rồi. Cay thật. Ổn đấy. Siết. Đến chị My. Người muốn nhìn thấy đau khổ nhất lúc về là ai? Shit. Khó thế. 4 3 Em có tên gì đâu khổ. Khó. Có ngay. Cái gì? Ông muốn thấy đau khổ nhanh nhất trong này. Đấy, cái bổ không phải. Em Thôi, lại ác uống quá. rồi chịu. MC. Lại ác quá. Sao đâu trả lời được hay không à? Hỏi cái cây này có bao nhiêu cái lá để đi luôn. Hỏi cay là thế. Không, hỏi câu nào phải thực tế gì. Nhạc hay đời tư? Nhạc. Nhạc hay đời tư? Đời tư. Là sao, là kiểu nghe nhạc hay nghe đời tư á? Đúng rồi. Sao thì nghe người đời tư người ta làm gì? Đời tư thì mới nghe nhạc chứ. Không nghe. Thế là chị phải tìm hiểu người ta trước xong chị mới nghe nhạc. Không, xem người ta có phốt phủ gì không thì em nghe. À. Thế nhớ phốt người ta cũng kiểu chỉ là chuyện cá nhân người ta hay sao? Thì thôi, mình em như cái nhạc mình. Thế thì là nhạc còn nữa, có phải đời Tất tư nhiên là đâu. nhạc rồi còn gì đâu phải đời tư đâu. Bây giờ nó sẽ có một bài nhảy. Không, giờ anh em phải chơi tranh luận anh ạ. Bây giờ nhảy Phải là kiểu đường lên đỉnh Olympia. dưới góc độ cá nhân. Ren Evan hay Khoan từ từ, Ren Evan. Ờ, Ê, nhưng mà đừng lộn tên người ta vào. hay Win đẹp trai hơn? Win. Như là Win rồi. Thì thế là ai là top 1 đẹp trai của showbiz Việt? Nếu mà top 1 trong lòng em á, Showbiz à? top 1 trong lòng em á, không có. Tôi thấy Liệt kê top 3. Top 3 là sao? 3 người có thể gọi là đẹp trai nhất. gọi là gu đi, đúng gu á. Không có đâu. Tại gu em là anh GD. Anh CD của anh. Không, nhưng mà khác cơ mà. Hai anh khác mà. Gì cơ? Hai anh khác mà. Không có. Không có. Top 3 đẹp trai showbiz Việt. Em vẫn hay nghe nhạc nước ngoài thì ạ. Này chị nhiều tuổi à? Chị 21. Gì? Hiếu nào? Hiếu. Hiếu gì? Hiếu Hùng. Hùng là ai? Hùng mặc kệ đi. Hiếu thứ hai. Hùng đi. Hùng bao giờ gì? Anh Win. Nhưng mà thôi đọc Win lên đầu tiên đi. Đọc đoan người. Đã hỏi muốn Win nềm chồng mình chắc chắn là đầu tiên. Bố bảo không được ném vi á. Thôi. Thôi. Bố bảo làm nhạc hay được rồi. Đẹp trai thì cũng phải xem qua tết như nào đã. Năm nay định ra mấy bài? 1 Ai? 2 em. Nhưng mà vừa hỏi ai rồi? Vừa hỏi chị rồi. Nhưng ba. Y tế. Thì ba nhớ đâu thêm thì nó lại hay. Ba trước đi cho nó nhảy cánh. Thôi được rồi. Sao em trả lời mà anh lại có vấn đề về câu trả lời của em? Tao là nhỉ? fan mà. Tao phải nói chuyện kiểu đấy. Bằng chứng đâu? Ngày tháng năm sinh của em là gì? Ui, Họ tên của em là gì? Trên giấy khai sinh ngày tháng năm sinh em như nào? Tự nhiên thầy. Trên ngày tháng năm sinh trên giấy những tờ. cái đấy mình không đọc ra được. Thế thì không phải fan rồi, fan em biết hết. Thì tao đang nhìn dưới góc độ của... Đúng không? Kiểm tra đi. Mọi người biết mà. Bảo là bấm đi. Bấm gì? Bấm ngày tháng năm sinh đi.
Đâu mọi nhưng mà phải hỏi Kiểm tra tư cách fan ấy. Bây giờ mình kiểm tra mình kiểm tra tư cách mọi người. Bạn nào fan Puppy thì comment ngày tháng năm sinh của Puppy vào. Không đúng một kích. Cái nào của em, cái nào của anh ta? Kiểm tra đi, kiểm tra. Đây biết hết đấy. 2024 kìa. Đây 2024 à? 2004. 2004 kìa. Đấy. 15 mà. Không, trên cái ngày sinh là 20 tháng 2 2005. Ừ nhưng mà Được chưa, nó ma lắm, không nó nhiều lắm, nó nhiều ngày tháng năm sinh lắm, con này nó như kiểu điệp viên 007 ấy. Sao lại có 20 tháng 19? Đây 20 tháng 10 mọi người trả lời nhiều nhất luôn này. Cái nào của em của anh ta? Cái nào của em của anh? Của mày nhiều, của mày hết rồi, của tao nhiều. Cái gì nhỉ? Món ăn yêu thích nhất? Chị My. 4, 3 Truyền thông à? Kiến không? Ngon. Món ăn yêu thích nhất? Gà rán. Chị cứ. Hóa ra, ui mấy người rapper luôn toàn thích gà rán không? Sợ cực. Mấy Không phải thằng đầu tiên đâu. Chị cứ. Gà rán mà. cùng một ruột. Tắc tắc. Cùng một ruột thích nhỏ ăn. Tắc tắc. Tại nó nhanh. Ừ nó ăn dễ. Tiện đấy. Kiểu lâu lâu mà không nghĩ ra ăn gì thôi, ăn gà rán. Có biết lái xe máy không? Có. Mưa ly đấy. Đúng rồi. Có. Lượn đẹp luôn. Đúng không? Chắc thề. Mai em chở anh vòng luôn. Thề. Tôi bảo là, người ta bảo là con này đi xe máy là ác mộng ấy. Không hề luôn, ai bảo? Minh Sầu. Đấy là Minh Sầu, anh em một Minh Sầu. Trong nhà nó cũng Minh Sầu chỉ có chờ em một hở phần sự. thuyết phục. Minh Sầu chỉ chờ em hở sự, anh phải hỏi An Hoàng. An Hoàng ở bên nước ngoài về nhưng mà nó với em phải chở nhau đi khám răng, xong em lại phải chở nó. Tại vì nó lái xe kiểu, anh biết người già lái xe không? Kiểu gì đi chậm hơn cả xe đạp mà chị. Sau em sốt ruột quá em bảo thôi bạn xuống về để tôi chở bạn. Sau em chở nó xong về em tụt huyết áp luôn. Yep. Điều quan trọng nhất lúc này là gì? 4, 3, 2 Môi ngủ, giấc ngủ. Đó là giấc ngủ. Giấc ngủ là đánh thức tất cả. Quan trọng nhất tất cả. Câu nói muốn nói nhất với fan ngay lúc này là gì? Hello. Hello. 안녕하세요. Hello, hello, chán thế. Ôi. Bình thường mọi người thấy em cũng chỉ hello thôi mà. Thế à? Anh tìm video các bạn fan edit cho em cũng là hello. Khó đấy. Khoảng rưỡi giờ 15 phút rồi đấy. Ai làm triệu phú lông chỉ đến đấy này thôi đấy. Các bạn tiền đây. Where's my money? Đây gói miễn phí sắp hết hạn rồi đấy. Chat GPT. Nhưng bọn em trả lời mà. Hãng mỹ phẩm yêu thích nhất? 4, 3, 2 Nhanh đấy. Tại là 4 giây. Anh phải tăng độ khó cho game. Hãng thời trang yêu thích nhất? 4, Chanel. 3 Tiếp. Còn Lu Suzy căng. Anh nhá, anh nhớ sinh nhật em nhá. Sao? Đúng 20 tháng 10 luôn. Anh ăn nợ em 3 tơn sinh nhật lận. Bây giờ độ tuổi thích hợp nhất để cưới? 4. Cái gì? Độ tuổi thích hợp nhất để cưới? 4, 27. 27 tuổi là 27 là đẹp rồi. Em không tính 27. 3 năm nữa cơ. Ừ 3 năm nữa. Thế chị 24 rồi á? Ừ trẻ rồi mà. Oh my god. Bằng tuổi bạn đấy. Nhanh. Người già mà. Người già gì? Thế bạn Tóc bạc hết rồi đây. Thế bạn đẹp nhất mình, thế bạn nghĩ kiểu đẹp nhất là để cưới? Không biết. Tôi có phải là người thí sinh đâu mà bạn hỏi tôi. Ý nhưng mà bạn điều của bạn ấy. Wow đây. Trong cái ý nghĩ của bạn tuổi nào thích hợp nhất để cưới? Thế mỗi người có một tính, kiểu có một gọi là lá số. Chưa trả lời. Chưa kém lắm. Cái gì? Ê, kém chỉ ở bạn ấy rồi, kém lắm. Kém lắm. Chị ơi cho em thêm. Ê nhưng mà phô mai này ngon nhở? I love pizza for me. Một lời chúc năm mới đến cho các bạn Happy fan. New Year. Dễ thế. Một lời Happy chúc ý nghĩa. Cho các bạn năm mới thật là mạnh khỏe và hạnh phúc, an vui bên gia đình.
vạn sự như ý, tỷ lệ như mơ. Giáp một câu để chúc. Khó thế. Khó. Đầu em không nảy ra bây giờ được. Bây giờ một câu hỏi gì giờ bây giờ? Ơ quên mất, mọi người bảo nói rồi nhá. Cay hay không cay? Mình nếm độc thử mọi người. Cho đỡ mụn. Hợp lý. Chua hay ngọt? Chua. Mày điêu, có vang mày có chưa bao giờ thấy mày uống được mấy cái vang chát này, thấy cứ vang. Nhưng mà đấy là chát không phải chua đâu. Chát là chua mà. Nhưng mà em đầu em, anh hỏi xong đầu em nghĩ đến đồ ăn cơ mà. Nếu mà chọn giữa đồ chua và đồ ngọt thì em vẫn phải chọn đồ chua hơn chứ. Đồ ngọt ăn mọc mụn. Mọc mụn với nóng trong. Đừng có mà bẫy em. Cao hay thấp? Cao. Tất nhiên là cao rồi. Thư sinh hay sáu múi? Sáu múi. Đúng rồi gì? Thư sinh hay sáu múi à? Sáu múi à? Thích sáu múi à? Không thích thư sinh à? Không. À. Em cũng thư sinh mà. Cho chị thấy người yêu cũ nào của em thư sinh. Lịch lãm hay đường phố? Đường phố. Lại thích kiểu đường phố, không thích kiểu quý ông à? Tại anh chàng ở đường phố. Tại lịch lãm tùy lúc rồi. Chứ lịch lãm suốt thì ai chịu nổi. Lịch lãm cứ giả của gì ấy. Bị tổng tài. Thế bạn lúc bạn tổng tài với người ta, bạn thấy bạn lúc ấy bạn ấy lịch lãm không? Bạn mặc lịch lãm không? Không. Đấy. Kiểu lịch lãm Anh sẽ tuyển em vào công ty kiểu của anh. kiểu lịch lãm đúng lúc thì mặc thôi, đúng ngày quan trọng thì mặc. Bây giờ mày chọn giữa mỗi ngày chỉ cần ngủ 5 tiếng nhưng mà bằng ngủ 8 tiếng. Là sao? Ngủ 5 tiếng nhưng lại bằng ngủ 8 tiếng. Là ngủ 5 tiếng nhưng mà dậy là sức khỏe nó như 8 tiếng. Hay là Nói đi. chạy bộ 1 tiếng bằng chạy bộ 3 tiếng. Chạy bộ 1 tiếng hay chạy bộ 3 tiếng? Một ngày ngủ mấy tiếng? Chưa đủ 8 tiếng. Chưa đầy 8 tiếng. Sao lại chê em? Chẹo chẹp ấy, tôi ngủ. Sao lại Tôi chê? ngủ ít chẹp ấy. Ngủ ít là không được không? Bạn ngủ mấy tiếng? Ăn chẹp thôi. Mỗi ngày 1 tiếng rưỡi 8 tiếng đấy. Cơn sóng Thì bạn vẫn đủ em 8 cơn tiếng sóng rồi. núi này làm vợ em Rồi, 5-6 tiếng thôi. Cái mệt lắm. Mệt mà, mệt vãi không? Chị làm ra được. Thế, ô tô hay xe máy? Ô tô. Cách Em, anh thấy em ngồi xe máy hay chưa? Em đi xe Xấu máy như chưa? giàu hay là đẹp trai nhưng nghèo? Giàu ấy kìa, giàu mình đi phẫu thuật được. Giàu đi phẫu thuật nhở? Giàu đi. Giàu nhưng xấu cũng được. Mình phẫu thuật được mà. Mình bây giờ mình có tiền, Khó có đấy. tiền nhưng mà làm không trả. Thấy chưa? Mình phải tính tỷ lệ anh. Đúng. Tỷ lệ là nhỉ? Tỷ lệ là bây giờ nghèo mà đẹp thì bây giờ tỷ lệ để mà có thể giàu thì nó sẽ ít hơn tỷ lệ là kiểu giàu nhưng mà xấu ấy. Đúng không? Giàu mà xấu thì tỷ lệ đi làm đẹp Bây nó giờ sẽ này. cao hơn chứ. Giàu nhưng mà lẳng lơ hay là đẹp trai nhưng mà chung thủy? Đẹp trai trúng gửi. Đẹp trai trúng gửi. Được. Sao Tiếp luôn. trả lời đi. Tiếp luôn. 4, 3. Cứ Đấy, chọn câu tiếp chuyện- thôi, phải câu khác chứ. Hay là chung á? Chung luôn cho nó Cho lẹ. tạo quan điểm sống luôn. 4, 3. Đẹp trai trong thủy cái gì nữa? Hay đấy. Chứ sao? Tự Câu nhiên hỏi quá là dễ dàng gì luôn. đẹp trai lẳng lơ? Không. Nhưng mà Không sai bây giờ lẳng lơ. Tôi bảo cái gì? giàu nhưng mà lẳng lơ hay là đẹp trai nhưng mà chung thủy? Đẹp trai trúng gửi thôi. À. Rồi mình có thể làm giàu được. Là nghĩ à? Thế thôi rồi. Ý là Hết 4 giây. ý là mình- Giàu nhưng mà không có chưa chắc là nó đã xấu nha. Chị không muốn chuyện với tụi em, chị đang làm live show cho tụi em à. Cho mọi người kiểu tìm hiểu nhiều hơn Đấy về là công ty. hai cái câu ấy thôi. Thì nếu mà Mình không sợ gì hết nghèo đâu. nghèo đẹp trai nhưng mà trung thủy Hay là À, có giàu sở nhưng mà răng. lẳng lơ? thì mình có thể kiếm tiền không? Có thể kiếm tiền không? Người ta sở Ý là răng. mình kiếm tiền được. Được. Hiểu không? Thế là yêu anh trai đẹp. Mình có thể giúp người ta đi lên. Thế thì Già dặn trưởng thành hay là non tơ? ra là trưởng thành. Thế à? Đúng không? Thì thế mới feel được nhau chứ. Thấy đúng không bạn? Thấy đúng không? Anh thấy đúng không? Đúng, cũng hơi đúng, toàn thấy ông già. Ông già đâu mà ông già. Yêu. Hay là chào ông già. Anh kiếm ai ông già? Căng nhất cũng chỉ là 27 tuổi thôi nhá.
27 là trả già vãi đứt. Sai gì? 27 là tuổi cưới rồi đấy. 27 là tuổi cưới nhưng mà có già đâu. 27 của tôi, còn người ta bao nhiêu thì tôi không biết. Người ta chẳng may yêu hơn tuổi 2 tuổi 3 tuổi thì chẳng may người ta 30 sao? Em vẫn muốn 30 tại em vẫn muốn làm nghề. Muốn Ôi rượu. trẻ lại 3 năm hay có 300 triệu. Mày Trả lại thì kiếm được mày tiền. chưa anh bắp đi để dung lượng hỏi không? Trả lại chắc chắn là kiếm được tiền. Không trẻ lại ở đây là trẻ lại về mặt ngoại hình. Trả lại ngoại hình. Cái gì? Trẻ lại 3 năm hay là có 300 triệu? Trả lại 3 năm. À không, em sẽ có 300 triệu tại em đang thích cái mặt em bây giờ hơn. Ý là em trả lại 3 năm. Là hiện tại hay là sau này? Là ý là nếu được chọn giữa trẻ lại 3 năm hay có 300 Hiện triệu? tại hay sau này nữa mà. Bây giờ. Bây giờ thì 300 triệu. Tại bây giờ em trẻ lại 3 năm thì 3 năm trước em sống là hơn đang bây nghĩ giờ. mình già này. Chết rồi. 24 mà 3 năm trước là 21 là bằng em. Chết rồi, hay là do chị đang ngồi Nhìn cạnh em? mẹ à, cho mình già thế nhở? Không phải, hay do chị mới ngồi cạnh Biết em sao đúng không? không? Tại dạo này dùng mấy cái mỹ phẩm lão hóa rồi. Thế á? Kiểu 25 bắt đầu từ 25 hoặc 24 Kiểu ấy. collagen á? Kiểu mấy cái dưỡng da kiểu để chống lão hóa ấy. Oh shit. Ê, em cũng đang bị đấy. Thế nên dạo này em mới trong đi spa. Sao lại cười nhiều ấy? Đúng rồi, em bị cười nhiều, em bị râu rồng. Mình cười nhiều. Cười nhiều thì bị làm sao? Bị râu rồng nó hẳn này. Không Bị đỡ. hay. Đây, Không, nhưng mà em nhăn mặt. nhưng mà em không già. dám đi tiêm tại mọi người Tưởng bảo cười nhiều thì mới trẻ chứ. Sao Cười nhiều là nó sẽ nhăn hết cái khớp của cái thế sao người ta bảo là những thôi người cậy hạnh phúc là gậy những không người sao trẻ? đâu. người ta thường nói là một Vậy gì đấy? Gậy tân alcoholic. Alcoholic. Gậy alcoholic. Tao biết ngay mà. Đi ra chịu. Không sao. Hỏng hết cả hình. đấy hình với tưởng tượng. Nhưng mà em muốn nước ép mà. Sao có mix sầu xem này? Bây giờ nó ở trên quán bar nó làm cái đéo ở đâu? Thật. Ha. Thực ra em lần nào livestream em cũng bị cảnh báo ấy. Cái này là còn ít đấy, bình thường là em cần phải 2-3 gậy Trên cơ. livestream bị cảnh báo mà không làm gì. Ý livestream bán hàng đấy. Không bán hàng lại bị cảnh cáo rồi. Đất nước đang sống nhất. Hả? Đất nước đang sống nhất. Đáng sống nhất á. Việt Nam. Khôn đấy, mày khôn đấy. Nhưng vui mà. Mày khôn đấy, mày Em chỉ thích đi du lịch thôi nhưng mà trích sót mày một phát thôi, mày phải thử nói nước khác xem. Tẩy chay ngay. nhưng mà em thấy Cái chết truyền hình em ngay. thích đi du lịch nhưng em vẫn thích sống Việt Nam hơn, kiểu đồ ăn đấy. Đồ ăn với cả con người em ạ. Nó vui ấy. Anh Wen Evan có tha thứ được không? Không. Khó thế. Sao lại không? Nhưng mà người ta có cắm sừng chị đâu. Em thấy nếu mà đặt vào hoàn cảnh mình Nhưng mà thì cũng chịu được. em nghĩ là 50-50, lỡ trong một trường hợp vài năm sau nhá, người ta lớn lên xong rồi người ta thay đổi mindset các thứ. Không em ơi, nhìn thế không. Thế thì chị đang kiểu lỡ ngày xưa chị làm gì sai em, chả nhẽ bây giờ chị không thích chị. Đúng không? Nhưng mà đấy mình không là mình. Ở đấy ông đấy không phải là mình. Mình không đặt vào trường hợp thì mình nên... không là sai kiểu thế. Thì mình nên cho người ta cơ hội gì, người ta đâu mình có không cho cơ hội. Nhưng mà người ta có làm gì mình đâu. Đúng không? Không, mình phải đặt vào trường hợp là như chị. Nhưng mà đấy là bà ấy, còn mình là mình. Mình sống đời mình, bà ấy sống đời bà ấy, mà mình chỉ kiểu người quan sát thôi ấy. Đúng không? Thế nhỡ sau này chị làm gì sai, cái tự nhiên mọi người xung quanh chị, mọi người nhìn vào, mọi người không chấp nhận được, tôi sẽ không tha thứ cho bạn My. Chị buồn không? Nhưng mà tự nhiên đến vài năm sau chị lại thấy hóa ra trước đây mình đã bồng bột, sao chị muốn thay đổi. Mình có thể thay đổi chứ. Đúng. Không, em nghĩ việc thay đổi phải mất một thời gian đấy. Kiểu mình phải từ từ mình hiểu ấy. Em nghĩ lại thế hả em, nên là em trả lời với chị à? Em từng thế. Sầu đấy, tự nhiên có một câu nói sầu đấy. Chắc chắn rồi. Chị ơi, em là con bị ăn phốt mà gì. Em là con bị AI đây. Câu. Nó bắt mình trả lời hỏi nhiều đấy, nói chuyện với bạn ấy. Câu. Tao sẽ đến câu khó này. Thôi mày chết trôi luôn. Thôi thôi. Không tiếp tục chương trình này nữa. Rèn cái này rèn trả lời nhà báo. Nhà báo ở đấy. Nếu không truyền thông phải gì? Nếu không làm nhạc thì em sẽ làm gì? Kinh doanh. Khó đấy, có nói cụ thể hơn đi. Cụ thể hơn là gì? Kinh doanh cái gì? Kinh doanh nó là quá rộng. Thời trang.
Kìa anh nói anh, bạn nói anh câu đi. Nói câu mà. Thì bây giờ mẹ em làm thế rồi thì em chỉ có tiếp bước thôi chứ làm gì nữa. Ok. Con trai con gái? Gái. Làm cả con gái rồi này. Đi. Nói đi. Mày cười cái gì? Anh cười em mới cười. Tao có quyền cười, mày phải giữ được tempo cảm huấn luyện, giữ được cảm xúc trước cánh nhà báo đi. Nhà báo cười bắt cười. Thì bây giờ người ta cười thì mình cũng cười vui vui xã giao. Thần tượng người Việt Nam. Hả? Thần tượng người Việt Nam. Ai Giác à? Ai Giác à? Hát hay mà. Bông bang. Bà ấy vừa bị vỡ chị. Bà ấy tuổi thơ của em ăn cơm giờ nào cũng bận. Son màu gì? Son á? Hồng. Hồng á? Hồng nhạt. Đã lồn nhỉ? Sao không bảo hồng đất? Sao không bảo hồng đất đi để có hồng nhạt chị? Hồng nhạt cho gợi chung đi. Được trang điểm hay tự trang điểm? Được trang điểm. Lười. Không phải lười mà em không biết trang điểm. Thế á? Em tự mình đến tự. Đây em đi make up mà chị. Thế á? Thế á? Mày dã man quá, mày đi Vãi. chơi cơ bản này mà. Không, tại hầu như bình thường em đi chơi nếu mà hôm nào mà chị thấy em kiểu không gắn mi nhá là em tự make up. Hôm nào mà có gắn mi là em đi book make up. Vai. Tại em không biết gắn Đi mi. học đi. Em học rồi nhưng mà không có năng khiếu. Em học ở bên chị Dương Nguyễn ấy. Em học 12 buổi. Đi học đi. Học 12 buổi rồi cơ. Em không hiểu sao em không đánh được như người ta dạy em ấy. Không, nếu mà có sự góp mặt của người ta ở đấy thì em đánh được. Nhưng mà thả em về nhà là em bị hoang mang ấy. Nhạc Trung hay nhạc Hàn? Nhà Hàn chứ. Nhà Hàn đỉnh cao luôn, bạn nghe tôi hát giá tiếng Hàn. Nghe rộng, nhạc nó đỉnh cao luôn đi. Cả mẹ tôi hát tiếng Hàn với ai? Nhạc Hàn hay nhạc Việt? Nhạc Việt. Hiểu nước hết đi. Dí hiểu Biết trả lời báo chí Ông đấy. em bộ đội mà. Đến chị cười gì em kìa. Chị cứ cười em thôi. Hết chào. Mọi người đang xem live show hỏi nhanh đáp đại. Cái gì cơ? Cô ấy tại giải em chụp một tập. Anh hỏi chị My đi em xong tơ rồi. Thread hay Insta? Insta. Insta hay TikTok? Ai? Insta. Đang ở TikTok, thế là gãy Nhưng rồi, mà thế là em nó vẫn bạn hay nó hoạt, gãy. em vẫn hay hoạt động Instagram hơn thì Nó em. cho 3 gậy vào đây này. Em ơi ác dí đấy. Không, nhưng mà thực ra cũng gậy rồi. Em hay hoạt động Easy. Hãng quần áo yêu thích nhất? Đi câu này hỏi mà. Hết mẹ 4 giây rồi. Đấy chỉ đấy. Đấy. Hãng quần áo cơ mà. Hãng quần áo á. Ăn gậy nữa. 4, 3, Anh rất 2. TikTok. Anh rất TikTok. Hả? Sao lại sang em? Hãng giày yêu thích nhất? Nike. Nika. Like hay phần chủ? Cái gì? Like hay phần chủ? Anh phải hỏi rõ ràng ý. Thích người thích cái dòng máu like hay phần là chủ? người á. Thích like. Thích like. Như kiểu anh vừa ấy à? Anh like đây. Anh like Nga vừa đấy à? Ông Tây hẳn cơ. Tây thì làm sao mà like gì nữa? Giữa các nước châu Âu có thứ like các thứ sao? Anh tưởng thích con like con ấy. À thích yêu Tây á, để like con á. Nó trả lời kiểu khác. Thì anh phải trả lời hỏi rõ ràng. Thì đây thì mình trả lời. Luộc hay nướng? Luộc. Điều. Này hôm trước em vừa rủ anh đi ăn luộc ấy. Hấp. Ăn hấp ấy. Đấy là thỉnh thoảng ăn nó healthy thôi. Không hề luôn, em bình thường ở nhà không hề ăn hấp. Tại ăn nướng nó bị nặng bụng ấy. Bây giờ Đến chị My quay cái đầu sang kia. Đúng không ạ? món ghét nhất là món gì? Nay sinh nhật em, chúc em sinh nhật được phong độ. Em ơi, ghét món Ấn Độ này. Ăn rồi không ngon. Bốc kích ra. Mình không cần phải bốc, mình cầm thìa cũng được. Nhưng mà nó mùi kiểu gì không. Nó mùi cả gì? Nó không một nặng mùi gì. Hôm trước em ăn đồ Ấn Độ không phải đau bụng 2 hôm luôn. Nhưng mà không hợp, nặng mùi á. Ai cũng bị đau bụng luôn gì ạ? Không hợp đâu. Nặng mùi á. Không hợp. Nặng mùi á. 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 Nặng mùi á.
Vẫn tiếp tục à? Khổ. Nhanh lên. Wow, dã man đấy. Uống Này, nãy giờ anh không bị ấy. Ôi, nước ở đấy bạn không? Nước rồi này. Đây này, con đây này, chị uống không? Hôm nay chị xinh lắm ạ. Chị đi với người yêu mà, không xinh thật đâu. Yêu chị cũng xinh hả? À. Không làm neo à? Đây làm neo đây thầy. Không làm neo à? Đây thầy. Mày không làm? Đây thầy. Làm hộ ơi. Làm hộ đây nhỉ? Đây chị đi một bàn em một bàn. Mỗi người 5 ngón thôi. Neo nhiều hoành tráng đấy. Kháng không? Đoán Tết rực lửa không ạ? Dã man. Tại em sợ làm neo Rồi không mỏng. nhìn vào neo căng đấy. Mình trước em Định giá các kiểu, kim cương các kiểu. Đinh đâu? Điên vẽ Đây, hả? kim cương cái đây. Chê à, lỏng. Đây, kim cương cái đây. Điên lớn lơi là chị đã một à? la phịch phịch Chị đắp bột à? Em đắp bột xong móng bị mỏng Út mà. Đó. Có bị mỏng không? Có phải mai chứ. Em không dám, em không nuôi này, xong định đi sơn bảo vệ. Tiếp tục. Mấy anh phải dọn này thì mất. Anh đuổi bọn em vậy hả? Không, bọn anh dọn dần thôi. Tại vì quay của anh dần dần. À. Và bọn anh cứ xong mặt này thôi. Dạ. Tại trong đội còn nhiều đủ á. Dạ. Nhá. Dạ. Câu nói ga lăng nhất từng nghe là gì? Hả? 4, 3, 2. Em tự tin lên. Tại sao câu đấy là ga lăng? Giải thích. Tại vì là tại sao em lại phải giải thích? Thì nó phải có tính logic của nó. Tại vì là lúc đấy em đang đi thi xong không có ai động viên, có mỗi người ta động viên, xong là người ta lại là người kiểu em tìm đến kề khổ. Xong về sau em thấy có lỗi nên em bị ghi bị nhớ. Nếu biết ai là ai đâu. Ai vậy chị? Phát đây, hỏi ai vậy chị? Lại chị nhắc em. Em ghệ mà. Không ạ. À còn cái đèn, anh dọn cái đèn với mấy cái ly nước lọc. Ủa nước lọc nữa không? Thôi, quá giờ làm việc rồi, cho em MC về nhà đi ngủ đi. Không. Không là 20 rồi, tao phải về đây. Ơ mai ngày anh có mở không? Mai á. Ngày mai thì bọn anh chuẩn bị nhiều Không à? các thứ cho mùng 1 đón Tết mọi người. Và là mừng mọi người đến chơi Tết. Là mai bọn anh phải Mở xem sớm một tí. đấy ạ? Cho em chụp một tấm đi chị yêu. Ơ sao bị gậy mà em thấy như không bị gậy nhỉ? Không biết. Em bị gậy là bị gì? Em bị nhiều nhưng mà em vẫn không biết cách hoạt động của gậy là như nào ấy. Đi về đây. Chị về chưa? Về nhá. Đi ngủ thôi. Mệt lắm rồi. Nó cũng lưng rồi. Bạn hỏi cho Chai này lú gửi luôn. đấy ạ? Hết chưa? Hay Bạn hỏi là... nó tên lú luôn ý. Hôm nay ngày Tết rồi sợ. Đéo, đéo có người. Móc cũng có một xe. Đây là mấy cần đi xe máy ạ. Cái ảnh không? Mua đi. Em ơi. Còn đây. Ôi, đây gửi đi. Thôi gửi đi. Đây. Đồ này cướp của mình. Chia đôi cho đều. Kinh của mình. Happy birthday to you. Đâu, uống đi. Năm mới vui Không vẻ. uống, không uống. Uống đi. Điên. Cái gì? Có Đi điên. với tao nhiều là thành dâu rồng hết. Đâu em trước khi gặp anh em có dâu rồng rồi mà. Ê ơi, mày không thể nào. Cái đấy là một vũ khí phá không khí. Anh thật là tuyệt vời. Ôi từ ngày gặp anh em có dâu rồng nhá. Ê ơi, tha tao. Người ta bảo em dâu rồng của em là lộc đấy. Anh xin lỗi. Không nhưng mà người ta Phải là dã man lắm. Tập xe nhỉ? Không cần đi kèm không?